Chào mừng các bạn, hôm nay mình sẽ làm video unboxing của hàng đến từ Rubik Order. Đây. Bọc rất là chắc, vì cẩn thận này. Nó có cái gì? Đây, có gì không? Hết rồi. Được bọc rất là chắc chắn. Gì đây nhỉ? Ở vòng tay này, nút này, đây là nó F1 này, nút này. Ở đây là 500 mình mua, ở đây là loại 4,25 này. Đó, mình mua để mình móc con DTS. Túi này, đế này, đây là con các con, đây là con QG, con 4x4. Con này á, mình không biết này. Hai con này thì mình không biết này. Đây là con Grammy Mian 4 này. Con này là mình mong chờ nhất. Con Mega gì ấy, cũng không biết đọc mấy này. Một thẻ công thức gì ấy, một thẻ công thức. Cái gì đấy? Hết rồi. Nào, bây giờ mình cùng mở hộp từng con nhá. Đây con Sensor Legend chắc thế. Còn đây là công thức như mọi khi này. Đấy, để bọc rất là chắc chắn. Cắn không? Mình thấy con này rất là trơn luôn. Xong vồ lên, nó vẫn còn rất là nhiều nút này, rất là nhiều nút. Cái này mình mua mình để tập phi chích này. Bên này. Đây là con 4x4. Cũng tương tự. Đấy, nó tương tự. Mình không mở. Đây là thứ mình mong chờ nhất. Con này tiếng một công thức này, cái rất là trơn, nó còn nút nữa, trong nó còn nút này, nó còn rất là trơn luôn. Bạn có thể thấy trơn cực kỳ luôn. Trơn lắm. Thì nói chung là các cái hàng này được Rubik Order gửi về cũng khá là đầy đủ, và mình xin cảm ơn Rubik Order. Các bạn nào muốn đặt hàng mua hàng của Rubik Order thì mình sẽ để cái link của shop ở phần bên dưới mô tả. Các bạn nhớ đăng ký kênh và like cho mình nhé. Tạm biệt.